Rồi hello, chào mọi người đã quay trở lại với kênh vlog của Quang ha. Thì hôm nay Quang sẽ chia sẻ đến cho các anh chị em bạn bè của Quang nào mới làm YouTube thêm một cái giải pháp để mình có thể làm phụ đề cho video. Có nghĩa là mình sẽ sử dụng cái công cụ làm phụ đề video trực tiếp ngay trên YouTube luôn. Thì bữa trước Quang có chia sẻ đến mọi người một cái công cụ mình làm trên máy tính thông qua cái phần mềm Autoshop á. Thì mọi người có nói là nó hơi phức tạp và rắc rối, thì hôm nay Quang chia sẻ thêm cái phần này thì mình có thể lựa chọn một trong hai cái nào tiện lợi thì mình làm ha. Rồi bây giờ mời quý vị và các bạn cùng nhìn lên màn hình để theo dõi những cái thao tác để làm cái phần này nha các bạn. Rồi xin mời mọi người. Rồi ok các bạn, mình sẽ vào YouTube và mình vào cái YouTube Studio nha các bạn. Trước khi Quang nói sâu về cái phần này, Quang cũng muốn nói YouTube chưa cập nhật cái phụ đề tự động bằng tiếng Việt. Khi các bạn tìm hiểu thì các bạn cũng sẽ thấy rằng hiện tại YouTube nó chỉ hỗ trợ phụ đề tự động bằng một số cái ngôn ngữ của các quốc gia như là Anh, Hà Lan, Pháp, Đức, Ý, Nhật, tiếng Hàn, Bồ Đào Nha, Nga và tiếng Tây Ban Nha. Thì trong cái danh sách này chưa có cái ngôn ngữ của quốc gia là Việt Nam. Ở đây Quang mở hai cái video để mình kiểm tra nè. Một cái video này của Quang sẽ bấm vào cái phần thêm nè, tạo phụ đề mới nè. Thì ở đây các bạn cũng thấy nó chỉ xuất hiện cái khung thời gian chứ nó không có xuất hiện cái phụ đề kèm theo những cái khung thời gian đó. Rồi cái bên video thứ hai thì cái video này nó thậm chí nó không có xuất hiện cái khung thời gian luôn. Thì có một số các anh chị và các bạn khi mà làm video tiếng Việt á thì nó có xuất hiện cái phụ đề tự động. Đó là YouTube nó chưa có cái sự cập nhật một cách đồng bộ nhất. Có video thì nó cập nhật được cái giọng nói, có video không. Nên đa số là nếu thực sự mình muốn làm phụ đề tự động trên YouTube, mình nhập tay phụ đề tương ứng với những cái khung thời gian. Không nhất thiết là mình phải nhập phụ đề ở tất cả các khung thời gian, mình chỉ nhập những cái khung thời gian nào mà cần truyền tải nội dung chính đến người xem. Bây giờ Quang sẽ thử làm cho các bạn 1-2 đoạn ha. Đó, Quang sẽ bấm vô nè. Thì Quang chỉ cần ghi là món há cạo đã được dọn ra bàn. Từ cái giọng nói của mình phải chỉnh sửa sang cái văn viết làm sao cho nó dễ hiểu. Tại cái mục đích chính của mình là mình ghi tiếng Việt để mình dịch ra những cái ngôn ngữ ở những cái quốc gia khác cho nó đúng hay nó dễ hiểu. Giống như cái khúc này thì cái mốc thời gian này có thể ít quá thì mình sẽ bấm cái dấu X này để mình xóa đi cũng được. Ví dụ cái khúc này là hôm nay chúng tôi tổ chức tiệc mừng năm mới đi tại nhà anh của tôi. Thì Quang có thể ghi 1-2 câu như vậy. Rồi những cái phần ở dưới, nếu mình cảm thấy cái mốc thời gian đó mình nói cái câu gì đó nó chưa có đủ chuẩn thì mình có thể bấm dấu X mình cho qua cũng được. Còn mình cảm thấy cái đoạn xuất hiện cái chữ này nó hơi ngắn thì mình có thể kéo dài hoặc là thu lại. Khi mà mình xong hết ok rồi mình sẽ xuất bản. Bây giờ mình sẽ dịch sang ngôn ngữ của những quốc gia khác. Ví dụ như tiếng Anh đi, thì mình cứ bấm thêm phụ đề mới rồi bấm vào tiếng Anh, rồi bấm lại một cái là tạo phụ đề mới nè. Đó, thì mình sẽ bấm vào cái công cụ dịch tự động ở đây. Mình bấm nó sẽ sổ xuống nè, nó có cái chữ dịch tự động, mình bấm vào thì nó sẽ tự động dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Có cái hàng chữ tiếng Anh ở dưới, các bạn thấy không ạ? Nó sẽ tự động dịch hết tất cả sang tiếng Anh nha. Xong hết ok thì mình sẽ xuất bản. Thì nó sẽ xuất hiện hai cái phụ đề tiếng Anh và tiếng Việt ha. Và mình cứ tiếp tục làm như vậy. Quang sẽ làm thêm một cái nữa. Ví dụ như bây giờ Quang muốn thêm tiếng Đức đi, rồi mình cứ bấm vào và mình cứ tạo phụ đề mới và mình tiếp tục dịch tự động xuất bản. Rồi như vậy là mình đã có 3 cái phụ đề ngôn ngữ ha. Bây giờ Quang sẽ bấm vào, Quang xem thử xem nó có xuất hiện 3 cái phụ đề đó hay không ha. Có hai cái dòng là món há cạo đã được dọn ra nè. Cái dòng thứ hai đây nè, hôm nay chúng tôi tổ chức tiệc ăn mừng năm mới gì đó. Đó thì trong cái chỗ cái biểu tượng phụ đề nó cũng đã xuất hiện. Và cái chỗ cài đặt này đó, nó sẽ xuất hiện 3 cái phụ đề, bấm vào đó, tiếng Anh, tiếng Đức, tiếng Việt. Đó các bạn thấy không? Cái cách làm này thì theo Quang thấy cũng khá là nhanh và tiện lợi hơn cái cách làm phụ đề trên cái phần mềm dưới máy tính. Tại bữa trước thì có một số anh chị em cũng có góp ý với Quang thì làm cái công cụ trên máy tính dịch phụ đề ra nó cũng rất là hay, nhưng mà nó hơi mất thời gian. Thì cái cách Quang vừa nói với các bạn thì Quang cũng biết được một cái thời gian gần đây thôi. Thì Quang biết được cái cách nào rồi Quang chia sẻ cách đó. Thì các bạn cảm thấy là thích làm công cụ dịch phụ đề trên máy tính
thì cứ làm trên máy tính. Còn bạn nào thấy cái cách làm trên YouTube nó nhanh hơn, nó tiện lợi hơn thì cứ làm. Thì Quang cũng muốn chia sẻ nhiều cái giải pháp cho các bạn có thể dịch cái ngôn ngữ mình đang nói sang nhiều cái ngôn ngữ của nhiều quốc gia trên thế giới rồi. Thì vừa rồi quý anh chị và các bạn cũng đã vừa xem cái phần tạo phụ đề trực tiếp như trên công cụ của YouTube ha. Nó sẽ giúp mình có thêm được một cái giải pháp làm phụ đề ha. Hy vọng đã mang lại thêm cho các bạn một chút hữu ích trên con đường mình làm kiếm tiền với YouTube ha. Nếu yêu thích video này thì đừng quên cho Quang một like và subscribe để ủng hộ Quang. Đến đây thì Quang sẽ kết thúc video và hẹn gặp lại mọi người trong những clip lần sau ha. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.